Tony xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay rảnh rỗi nên Tony muốn kể một cái câu chuyện tình cảm của anh Jimmy, biệt danh là Jimmy Sài Gòn, hy vọng sẽ mang đến một cái thông điệp nhân văn trong cái cuộc sống của chúng ta. Anh ấy từng là một chàng trai lãng tử ở Sài Gòn, sang Mỹ với giấc mơ đổi đời, trải qua bao sóng gió tình yêu, công việc và những tháng ngày cô đơn. Gần cuối đời thì ông quyết định trở về Việt Nam, mong tìm lại chính mình. Tại quê hương, ông sống chung với một người phụ nữ, tưởng chừng tìm thấy hạnh phúc muộn màng. Nhưng sau vài tháng, một biến cố xảy ra, ông lại vội vã quay về Mỹ. Jimmy sinh ra trong một gia đình khá giả về kinh tế, nhờ mẹ và hai anh chị đều định cư ở Mỹ từ thập niên 80. Họ gửi tiền về cho anh sống sung túc ngay tại Sài Gòn. Hồi đó ai mà có một thân nhân ở nước ngoài gửi tiền về là giàu lắm rồi, huống gì anh có tới 3 người thân giúp đỡ từ Mỹ. Khi các bạn cùng lứa lo học lên đại học, Jimmy lại có con đường riêng. Học đến lớp 12 thì dừng, không thi đại học, vì anh tự tin mình sẽ sớm sang Mỹ đoàn tụ với gia đình. Và thay vì ngồi chờ, Jimmy lao vào kinh doanh, mà cách kinh doanh của anh cũng lãng tử, táo bạo y như cái tính cách của anh. Anh chuyên lướt sóng, bất động sản, xe cộ. Ai ở Sài Gòn kẹt tiền, ai cần bán nhà là Jimmy xuất hiện, trả giá nhanh, mua rồi bán lại kiếm lời. Ai kẹt xe cần bán gấp, anh cũng mua, tân trang sơ rồi sang tay. Cái tài kinh doanh của anh không phải ai cũng có. Anh nắm bắt thời cơ, hiểu tâm lý người bán và biết chốt deal nhanh. Nhiều lần anh lãi gấp đôi chỉ trong vài tuần. Một buổi chiều, Jimmy lái xe hơi màu đen bóng loáng chở bạn gái đi cà phê, bar rồi lại về quán cà phê của mình. Bạn bè thích ngồi nghe anh kể chuyện mua nhà, nước xe hay chuyện người Mỹ sống ra sao. Vì anh đọc báo Mỹ, xem phim Mỹ nên hiểu nhiều về nước Mỹ. Ai nghe cũng mê, cảm giác như anh đã sống ở Mỹ rồi nên mới biết kể tường tận như vậy. Jimmy đặt chân xuống phi trường New York vào một buổi tối tháng 11. Gió lạnh cắt da, bông tuyết rơi trắng xóa. Anh choáng ngợp nhìn dòng người tấp nập. Đủ quốc tịch, đủ màu da. Trong đầu Jimmy hiện lên đúng như một giấc mơ Mỹ hiện đại, đẹp và đầy cơ hội. Anh hai của anh, người anh ruột đã sống ở Mỹ, lái chiếc SUV mới tinh đến đón Jimmy tại phi trường. Trên đường cao tốc, hai bên đường sáng rực ánh đèn, xe hơi nối đuôi chạy vùn vụt, không một bóng xe máy hay xe đạp nào trên đường. Jimmy ngồi bên ghế phụ, mắt không ngừng đảo qua lại, thích thú thốt lên: "Anh hai ơi, ở đây xe cộ đẹp quá, toàn xe hơi, không thấy một chiếc xe máy nào luôn. Nước Mỹ giàu quá anh hả?" Anh hai chỉ khẽ cười, trả lời bằng giọng trầm: "Em nhìn vậy thôi, ở đây ai cũng phải cày cực khổ lắm mới có xe, có nhà. Không ai tự nhiên mà có tiền đâu em trai ạ." Jimmy im lặng, nhưng trong lòng vẫn lân lân sung sướng, nghĩ rằng mọi khó khăn rồi cũng sẽ qua. Khi mà về đến nhà anh hai ở New York thì Jimmy được đón bởi chị dâu và mẹ. Mọi người vui vẻ chào hỏi, nhưng không ai tỏ ra quá thân mật như những người hay là những bữa cơm mà ăn uống tại Sài Gòn. Trên bàn ăn, mỗi người một cái đĩa riêng, không ai gấp thức ăn chung. Jimmy cố gắng bắt chuyện, nhưng chị dâu chỉ đáp xã giao, anh hai cũng bận xem tin tức trên TV. Bà mẹ thì ngồi im lặng ăn uống, dường như mọi người đã quen với cái việc ăn nhanh, không trò chuyện nhiều. Jimmy thì lúc đó muốn kể cái chuyện Sài Gòn, chuyện Việt Nam, nhưng không ai có hứng thú nghe anh kể. Jimmy lúc đó thì hơi hụt hẫng, nhớ những cái buổi tối nhậu nhẹt, tán gẫu cùng bạn bè Sài Gòn đến tận khuya. Và ở Sài Gòn ai cũng phải nể nang Jimmy, nhưng ở bên Mỹ hầu như là mọi người không có mà thân mật với nhau giống như ở Sài Gòn. Jimmy lúc đó hơi hụt hẫng. Ngày này qua ngày khác thì Jimmy sống cùng anh hai, chị dâu và mẹ. Anh tập làm quen với cái thói quen dậy sớm, đi ngủ đúng giờ, ăn uống đơn giản, nhưng không khí gia đình luôn căng thẳng, ít tiếng cười, ít tiếng nói. Mỗi lần mà Jimmy muốn kể chuyện vui, chị dâu chỉ đáp cục ngủng, đôi khi còn lộ vẻ khó chịu. Jimmy cảm nhận rõ mình như là cái người dưng trong chính gia đình ruột thịt. Một hôm thì trong cái bữa ăn tối, Jimmy hỏi anh hai: "Anh hai ơi, anh có thể giới thiệu cho em một công việc nào được không?" Anh hai hỏi: "Mày thích làm gì?" "Em thích làm bất động sản, lướt sóng nhà đất như là em đã từng làm ở Sài Gòn, có tiền nhanh lắm anh hai." Anh hai lúc đó thì lắc đầu:
Ở Mỹ, muốn làm bất động sản phải có bằng cấp, phải có certificate, phải hiểu luật. Chị dâu thì lúc này chen vào, giọng nặng nề lắm. Chú qua đây sướng lắm rồi, ngày xưa tụi tôi mới qua phải đi xe bus lạnh cống cả người. Chú bây giờ qua thì lúc nào cũng có xe hơi đưa đón. Jimmy bối rối, cười trừ. Chị dâu nói tiếp gần như là trách móc. Chú biết tiếng Anh sao không lo đi học, lấy bằng cấp, làm việc đàng hoàng. Ở đây không có bằng cấp, không đi học thì chỉ có làm chân tay suốt đời thôi. Jimmy nói, em không thích đi học đâu chị hai, học không có vô. Em thích đi mua bán nhà, môi giới bất động sản thôi. Ở Việt Nam em làm vậy kiếm tiền nhanh lắm, dễ lắm. Anh hai lắc đầu giải thích, ở Mỹ không giống Việt Nam đâu em trai. Muốn môi giới phải có chứng chỉ, phải học lớp chính quy, thi đậu mới được hành nghề. Sau nhiều lần thuyết phục của anh hai, cuối cùng Jimmy cũng đồng ý đăng ký một cái khóa học lớp bất động sản kéo dài mấy tháng để mà lấy chứng chỉ môi giới. Những buổi đầu đến lớp thì Jimmy choáng váng với cái tiếng Anh chuyên ngành, cách giảng bài nhanh và áp lực bài tập. Nhưng anh kiên trì, anh nghĩ mình phải cố gắng, đã sang đến Mỹ rồi thì không thể bỏ cuộc. Dù cái công việc học hành rất là vất vả, Jimmy cũng dần bắt kịp và cuối cùng anh cũng đã có cái bằng certificate làm về bất động sản môi giới. Không chờ đợi thêm, anh lao vào công việc ngay, đăng tin bán nhà, gọi khách, dẫn khách xem nhà. Dù cạnh tranh khốc liệt, Jimmy vẫn giữ sự nhiệt tình và nụ cười dễ mến khiến nhiều khách hàng tin tưởng. Chỉ sau 2 tháng, Jimmy chốt được hợp đồng bán một căn nhà đầu tiên cho một gia đình Việt Nam. Số tiền hoa hồng gần 20.000 đô la, số tiền lớn nhất Jimmy từng có trong 2 tháng khi sang Mỹ. Ngày thứ Bảy tuần đó, Jimmy hào hứng khoe với anh hai. Anh hai ơi, đây là số tiền đầu tiên em kiếm được ở Mỹ. Em vui lắm, em muốn đãi cả nhà một bữa tiệc để cảm ơn mọi người nha. Jimmy hăng hái đi mua bia, thịt nướng, hải sản, bày biện trong sân sau nhà. Bữa tiệc hôm ấy, mẹ Jimmy cười tươi, anh hai cũng vui vẻ chúc mừng, liên tục khen ngợi cậu em út. Nhưng chỉ có chị dâu là ăn uống miễn cưỡng, gương mặt lạnh lùng, thỉnh thoảng liếc Jimmy bằng ánh mắt khó chịu. Jimmy nhìn thấy nhưng đã quen với cái thái độ đó nên tự nhủ, thôi kệ bả đi, mình cố gắng vì bản thân, không cần làm vừa lòng tất cả đâu. Vài ngày sau, Jimmy dùng một phần tiền hoa hồng mua chiếc xe Toyota Celica cũ, giá vài ngàn đô la. Dù chỉ là chiếc xe đã qua sử dụng nhưng Jimmy lúc đó vui lắm vì lần đầu tiên sở hữu chiếc xe hơi của riêng mình trên đất Mỹ. Anh tự lái xe chạy vòng quanh khu nhà, cảm giác tự do, tự hào như đang nắm cả giấc mơ Mỹ trong tay. Trong một buổi tiệc tối tại nhà của anh bạn làm chung cái ngành môi giới bất động sản thì Jimmy lúc đó gặp một cái cô gái Việt xinh xắn, dịu dàng, mái tóc dài, ánh mắt đượm buồn, gợi nhớ đến những cái cô gái Sài Gòn truyền thống. Trái tim Jimmy lập tức rung động ngay. Chào em, anh là Jimmy, em qua Mỹ lâu chưa? Dạ, em qua Mỹ được 5 năm rồi. Không khí trò chuyện rất là dễ chịu, Jimmy xin số điện thoại, hẹn cuối tuần đi ăn tối. Hôm đó thì Jimmy lái chiếc xe Toyota Celica cũ đến đón cô gái. Anh ga lăng bước xuống mở cửa xe mời cô. Nhưng ngay khoảnh khắc nhìn chiếc xe cũ tróc sơn, cô gái thoáng hụt hẫng. Ánh mắt lộ vẻ thất vọng dù vẫn giữ cái nụ cười gượng gạo. Buổi tối hôm đó thì họ cùng nhau đi ăn phở Việt, trò chuyện vui vẻ. Nhưng mà khi Jimmy đưa về, anh cảm nhận rõ cái khoảng cách vô hình. Cô gái ít cười, ít hỏi han hơn cái ban đầu. Vài ngày sau thì Jimmy gọi lại để mà hẹn gặp lần nữa. Chuông điện thoại đổ nhưng mà không ai bắt máy. Anh nhắn tin chờ đợi, cô không trả lời, không hồi âm. Jimmy chột dạ nhưng vẫn cố gọi vài lần nữa. Đáp lại chỉ là sự im lặng lạnh lùng. Đó là cái cú sốc tình cảm đầu tiên mà Jimmy cảm nhận được trên đất Mỹ. Jimmy buồn bã, lúc đó buồn lắm và tìm đến cái anh bạn môi giới giải bài. Tôi không hiểu sao, tôi nói chuyện tốt, hẹn hò vui vẻ. Sao cô ấy không trả lời nữa, không chịu đi chơi với tôi nữa? Lúc đó thì anh bạn vỗ vai cười buồn. Ở Mỹ, phụ nữ hay chọn một người đàn ông có thể nâng họ lên một bậc. Xe cũ, nhà cửa chưa có, cuộc sống chưa ổn định. Cô ấy bỏ rồi, đừng có buồn em trai. Cố gắng làm ăn đi, kiếm tiền rồi đổi xe mới, lúc đó sẽ khác. Jimmy lặng người, bao mộng tưởng về tình yêu lãng mạn nơi cái xứ cờ hoa như tan vỡ. Anh nhận ra, ở Mỹ, tình cảm cũng có cái giá của nó và đây chính là cú sốc tình cảm đầu tiên mà anh phải nếm trải trên đất Mỹ.
Nhiều năm trôi qua, kể từ ngày đặt chân đến Mỹ thì Jimmy đã bước sang tuổi 35. Suốt 6 năm ấy, anh vừa làm bất động sản vừa nỗ lực xây dựng cuộc sống. Tuy đã có chút tiền dành dụm nhưng cái chuyện tình duyên của Jimmy lại là một hành trình đầy thử thách. Jimmy quen một vài cô gái Mỹ gốc Việt, có người làm nail rồi có người làm buôn bán, nhưng anh nhanh chóng nhận ra một cái sự thật phũ phàng. Những cái cô gái mà đúng gu của anh thì họ lại không thích anh. Họ thường đặt cái tiêu chuẩn cao hơn. Họ muốn một người có bằng cấp đại học, kỹ sư, bác sĩ, có sự nghiệp vững chắc, có nhà riêng đàng hoàng. Jimmy dù làm môi giới kiếm được tiền nhưng vẫn sống trong căn nhà tạm bợ của anh hai, không có chỗ ở riêng. Điều đó làm anh mất điểm ngay từ đầu. Ngược lại, những cô gái thực sự thích Jimmy, yêu anh chân thành thì lại có ngoại hình không như anh mong đợi. Quá khác biệt với hình mẫu Jimmy mơ ước, anh không tìm thấy được sự rung động để tiến đến hôn nhân. Những đêm lái xe về nhà, Jimmy nhiều lần tự hỏi, hay là mình quá kén chọn, hay do số phận mình phải cô đơn. Dù công việc ổn định, tích góp được một khoản kha khá, Jimmy vẫn cảm thấy trống trải. Bạn bè cùng lứa ở Sài Gòn đã yên bề gia thất, trong khi anh vẫn lẻ bóng, quanh quẩn với những buổi hẹn không đi đến đâu. Một ngày cuối đông, khi ngồi nhìn những bông tuyết trắng rơi qua khung cửa, Jimmy bật dậy, đặt vé máy bay, bay về Việt Nam. Mình phải trở lại Sài Gòn, nơi mình từng là Jimmy lãng tử, biết đâu ở đó mình sẽ tìm lại được chính mình. Thế là một tháng sau, anh đặt chân xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Jimmy như trở về vương quốc của mình. Trong 2 tháng ngắn ngủi ở Sài Gòn, Jimmy nhanh chóng làm quen 2-3 cô gái trẻ trung, xinh đẹp, say mê vẻ ngoài phong trần, lịch lãm kiểu Việt kiều Mỹ của anh. Jimmy lại trở thành Jimmy Sài Gòn lãng tử năm xưa. Cà phê sáng, quán bar, vũ trường, những đêm ăn chơi thâu đêm suốt sáng. Nhưng trong lòng anh biết mình chỉ chơi cho vui thôi. Anh không muốn cưới vội ai đâu, không ai cho anh đủ cảm giác tin tưởng và anh chỉ dừng lại ở những cuộc tình vui vẻ qua ngày thôi. Sau 2 tháng, Jimmy trở lại Mỹ, tiếp tục công việc môi giới nhà đất. Anh bắt nhịp nhanh lại tiếp tục con đường kiếm tiền. Khoảng 1 tháng sau, Jimmy nhận được tin nhắn từ một trong những cô gái ở Sài Gòn mà anh từng qua lại. Anh Jimmy, em trễ hơn 1 tháng rồi, em đi khám, bác sĩ nói em có thai. Jimmy lúc đó chết lặng, tay cầm điện thoại run run. Mỗi hình ảnh về những ngày lãng tử ở Sài Gòn hiện lên trong đầu anh. Anh bàng hoàng tự hỏi, trời ơi, mình phải làm sao đây? Jimmy lúc đó như rơi vào mê cung không lối thoát. Anh mất ngủ nhiều đêm. Sau 1 tháng suy nghĩ thì Jimmy quyết định nói chuyện với mẹ của anh, rồi làm hồ sơ bảo lãnh cô gái qua Mỹ. Anh thở dài khi ký giấy tờ, thầm nghĩ như thế này. Mình không yêu cô ấy, không tin tưởng 100% về cô ấy. Nhưng là đàn ông, mình phải có trách nhiệm với đứa con của mình. 2 năm sau cô gái sang Mỹ, Jimmy đón mẹ con cô ở sân bay, lòng trĩu nặng. Anh tự nhủ sẽ cố gắng chu toàn để con được lớn lên đầy đủ như bao đứa trẻ khác tại Mỹ. Những năm đầu, cuộc sống trôi qua khá êm đềm. Cô vợ đi làm nail, hai người sống như một gia đình bình thường. Nhưng giữa họ luôn tồn tại khoảng cách. Họ không thật sự tin tưởng, yêu thương nhau mà chỉ gắn kết bởi đứa trẻ. Jimmy dồn hết thời gian cho công việc. Anh mua được căn nhà nhỏ đứng tên cả hai vợ chồng, mua xe hơi tốt hơn, tiền bạc cũng rủng rỉnh hơn. Ai nhìn vào cũng nghĩ Jimmy đã có tất cả, gia đình, nhà cửa, con cái. Vài năm sau, Jimmy đưa vợ con về Việt Nam chơi. Họ về thăm quê vợ ở một vùng quê miền Tây, nơi gia đình vợ tổ chức tiệc tùng cho đứa trẻ. Nhưng sau vài ngày, Jimmy lấy lý do công việc, rời quê lên Sài Gòn, ở khách sạn sang trọng, tìm lại phong độ lãng tử ngày xưa. Anh lại làm quen một cô gái trẻ, xinh xắn làm việc trong một nhà hàng tại Sài Gòn, lại bắt đầu những buổi hẹn hò sôi nổi. Người vợ ở quê vô tình nghe tin Jimmy có ghệ ở Sài Gòn, dẫn gái trẻ về khách sạn. Chị gọi cho Jimmy, nhưng Jimmy chối, còn lớn tiếng nạt nộ. Người vợ uất ức, tức tốc lên Sài Gòn tìm chồng, bắt gặp cảnh Jimmy đang ngồi ăn tối cùng cô gái mới. Cuộc cãi vã nổ ra ngay giữa quán, nhiều người hiếu kỳ nhìn theo. Người vợ vừa khóc vừa gào. Anh đã hứa gì với tôi bỏ cả quê hương Việt Nam sang Mỹ chịu cực với anh, sinh con cho anh mà anh đối xử vậy sao? Jimmy lúc đó im lặng, mặt cúi gằm, không biết phải giải thích thế nào. Khi trở lại Mỹ, vợ chồng Jimmy bắt đầu chuỗi ngày căng thẳng, những cuộc cãi nhau ngày càng nhiều, mọi nỗ lực hàn gắn đều thất bại vì niềm tin đã vỡ.
Cuối cùng vài năm sau, cả hai chính thức ly hôn. Nhiều năm sau, Jimmy bước qua tuổi 50, cuộc đời đưa đẩy anh gặp một người phụ nữ Việt Nam khác, cũng đã qua một đời chồng, có 2 đứa con lớn. Họ không yêu nhau cuồng nhiệt, cũng không hứa hẹn trăng sao, chỉ ở bên nhau như 2 người bạn tri kỷ, chia sẻ những nỗi buồn, niềm vui và cùng nhau chống chọi với những cô đơn không tên. Họ nấu ăn, uống trà, trò chuyện mỗi đêm, nhưng sâu thẳm anh biết trái tim mình đã mệt và tình yêu nồng cháy của tuổi trẻ không còn ở lại. Năm anh Jimmy 64 tuổi, anh quyết định nghỉ hưu. Những đêm mất ngủ vì tiểu đường, những cơn choáng khiến anh nhận ra mình không còn khỏe như trước. Jimmy tự nhủ, mình đã sống gần trọn một đời, thời gian còn lại chỉ muốn được an yên. Anh đặt một vé máy bay một chiều quay về Việt Nam, dự tính sẽ ở luôn bên Việt Nam. Trở lại Sài Gòn, nơi từng chứng kiến thời trai trẻ tung hoành, tiếng cười bạn bè, những mối tình thoáng qua. Nhưng lần này Jimmy không còn là Jimmy lãng tử ngày xưa, mà là một ông lão tóc đã pha sương, ánh mắt trầm buồn, từng bước chậm rãi giữa phố xá ồn ào. Tại Việt Nam, Jimmy gặp lại cô gái làm ở nhà hàng năm xưa lúc đưa vợ con về Việt Nam. Cô cũng đã ly hôn, vẫn dịu dàng, chăm sóc, khiến ông lão Jimmy lại tìm thấy mùa xuân. Họ sống cùng nhau, chia sẻ từng bữa ăn, từng buổi tối nhìn mưa Sài Gòn rơi nhẹ. Sau 4 năm, Jimmy phát hiện bệnh tiểu đường của mình ngày càng nặng, cơ thể yếu dần, chân tay run rẩy. Jimmy hiểu mình cần trở lại Mỹ, ở đó có bệnh viện tốt hơn, bác sĩ quen thuộc, bảo hiểm y tế để điều trị. Một buổi sáng mưa lất phất, ông ngồi đối diện cô gái, nghẹn ngào. Em ơi, anh xin lỗi, anh không thể ở bên em lâu hơn được. Anh phải về Mỹ để lo cho sức khỏe. Cảm ơn em đã cho anh những ngày tháng hạnh phúc muộn màng. Cô gái im lặng, chỉ cúi đầu, nước mắt lăn dài trên má. Jimmy lên máy bay, nhìn Sài Gòn khuất dần. Trái tim ông nhẹ nhõm, không còn day dứt. Suốt một đời chạy theo tình yêu, tiền bạc, danh vọng. Cuối cùng ông hiểu, điều quý giá nhất là sự bình yên, sức khỏe và một người có thể chia sẻ buồn vui, dù chỉ trong chốc lát. Jimmy lãng tử Sài Gòn một thời đã khép lại hành trình đời mình với mái đầu bạc trắng, ngồi lặng lẽ bên khung cửa sổ máy bay, dõi mắt nhìn theo những đám mây trắng ngoài trời xứ lạ. Đôi mắt ông vẫn vương nét u hoài, nhưng trong sâu thẳm, tâm hồn đã tìm thấy sự an yên sau bao giông bão. Giờ đây khi đã gần 80 tuổi, ông không còn tìm kiếm ai để yêu thương hay níu kéo. Ông chỉ mong có một nơi để trở về, một mái nhà để an yên và một trái tim đủ bao dung để nhìn lại những lỗi lầm, hối tiếc, hạnh phúc đã từng trải qua suốt cuộc đời. Tony cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Chúc mọi người bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.